Con nhện này có lẽ mọi người đã từng thấy nó bám bên ngoài cửa kính một chiếc phi cơ, không một tiếng động, chỉ 8 chiếc chân đen xì in lên lớp kính. Nhưng rất ít người biết nó không phải là một con nhện bình thường. Hãy nhìn vào những chiếc lỗ trong khu nhà hoang này đi. Hàng ngàn con nhện to bằng bàn tay đang chui ra. Chúng chỉ là nhện con. Còn ngoài kia, bên ngoài cửa kính, thứ đang tiến về phía biển mới là nhện mẹ, to lớn, nặng nề, mỗi bước đi làm rung cả mặt đất. Có lẽ nó đang lần theo mùi còn sót lại của đàn con, vì lần trước khủng long đầu người đã nuốt trọn chiếc phi cơ mà có thể cả đàn nhện bên trong. Nếu vậy, đây không còn là chạm trán ngẫu nhiên, mà là một cuộc trả thù. Liệu sẽ có chuyện gì xảy ra? Like và đăng ký kênh, để lại bình luận suy đoán của bạn. Giờ thì nhớ xem đến phút cuối cùng của video, bởi đây sẽ là những thực thể kỳ bí từng được ghi nhận qua lời kể của nhân chứng trên khắp thế giới. Nó không đơn thuần là sản phẩm của Internet nữa nhé. 1. Dindrain, quái vật cao 30m hình dạng giống người ở Nam Cực. Đó là một trong câu chuyện huyền bí xảy ra tại Nam Cực cho đến nay, vẫn còn gây tranh cãi. Những năm 1990, một tàu đánh cá của Nhật Bản đang di chuyển qua vùng biển Nam Cực. Trời tối, nước biển đen như mực. Và rồi, một thủy thủ hét lên, có thứ gì đó đang trồi lên. Từ dưới mặt nước, một khối trắng khổng lồ nổi lên, dài hàng chục mét. Ban đầu họ nghĩ đó là tàu ngầm, nhưng không, khi con tàu tiến lại gần, họ nhìn thấy rõ hai cánh tay dài, phần đầu tròn, có hốc mắt, một cái miệng giống con người. Không vây, chỉ là một hình người khổng lồ màu trắng. Không ai nói được lời nào. Con tàu lập tức đổi hướng, và sinh vật đấy thìm trở lại bóng tối. Sau đó, những lời kể tương tự xuất hiện ngày càng nhiều, từ thủy thủ, từ ngư dân, từ những người từng làm việc trong các đoàn nghiên cứu cá voi Nhật Bản. Họ gọi nó bằng một cái tên đáng sợ, Hinchan, nghĩa là con người. Theo mô tả, cao 20 đến 30 mét, da trắng như băng, có tay, chân, đầu, mắt, di chuyển rất nhanh dưới nước. Thì xuất hiện ở vùng biển Nam Cực. Một nhân chứng khác kể lại, tôi tưởng đó là tảng băng trôi, nhưng tảng băng đó quay đầu nhìn tôi. Những bức ảnh mờ ảo bắt đầu lan truyền trên Internet, những video quay vội trong đêm tối, những hình thù trắng mờ dưới làn nước đen. Giả thuyết khoa học cho rằng có thể là cá voi, bạch tạng hoặc cá đuối khổng lồ bị nhầm lẫn, hoặc là các hiện tượng tự nhiên khác được phóng đại. Tuy nhiên, khoa học đang đánh giá Ningen vào dạng thần thoại thời hiện đại. Các thông tin về quái vật này chủ yếu xuất hiện trong các forum trên mạng, nơi mọi người thỏa sức chia sẻ những câu chuyện chưa cần đến sự kiểm chứng. Fresno Nightcrawler, sinh vật giống chiếc quần biết đi. Năm 2007 tại Fresno, California, camera ghi lại một sinh vật kỳ lạ đi ngang sân nhà. Hình dạng cao khoảng 1 mét, không thấy tay, chỉ có 2 chân dài, thân trên nhỏ xíu như cái đầu. Nó di chuyển như thể đang trôi trên mặt đất, không lắc lư, không vội vã, chỉ bước đi chậm rãi trong đêm. Người xem video nói nó không giống người, không giống động vật. Đến nay vẫn chưa có lời giải thích rõ ràng. The Rake, trong đêm tối, khi mọi người đã ngủ say, có một số người khẳng định rằng họ không hề ở một mình. Họ tỉnh dậy và thấy một sinh vật đang ngồi ở cuối giường, gầy guộc, trần trụi, đôi mắt đen như hố sâu. Và điều đáng sợ nhất, nó đang nhìn chằm chằm vào họ. The Rake là một sinh vật hình người được mô tả với thân hình gầy trơ xương, da trắng nhợt như xác chết, di chuyển bằng 4 chi như thú săn mồi, khuôn mặt gần như không biểu cảm, đôi mắt đen sâu hoắm. Nó không gầm gừ, không phát ra âm thanh. Nguồn gốc The Rake nổi lên trên Internet vào khoảng năm 2005-2006. Một nhóm người đã thu thập các câu chuyện giải rác từ nhật ký cá nhân, báo cáo cảnh sát, diễn đàn cũ từ thập niên 90. Những lời kể không thể kiểm chứng. Điểm kỳ lạ là những người chưa từng quen biết nhau lại mô tả cùng một sinh vật, cùng dáng người, cùng cách di chuyển, cùng ánh mắt vô hồn. Điều đó có thật sự trùng hợp hay nó đang thực sự tồn tại? Vụ việc năm 2003, một gia đình tại Mỹ kể lại, họ tỉnh dậy lúc 2 giờ sáng vì cảm giác có người trong phòng. Người chồng nhìn xuống cuối giường và thấy một sinh vật đang ngồi xổm. Nó quay đầu nhìn ông. Trong vài giây, cả hai chỉ nhìn nhau, rồi nó lảo đi, nhanh đến mức không giống con người. Cô con gái lúc đó thì thầm nói, nó quay lại rồi. Cô bé nói The Rake đã từng đứng cạnh giường mình nhiều đêm trước đó. Vài tuần sau, vì lo lắng nên họ đã quyết định chuyển nhà. Nhật ký rùng rợn. Một đoạn nhật ký lan truyền trên mạng kể, tôi tỉnh dậy vì cảm giác có thứ gì đó nhìn mình. Tôi thấy nó đang quỳ dưới chân giường. Nó thì thầm tên tôi. Giọng nó nghe như bắt chước con người, nhưng sai. Tôi giả vờ ngủ. Khi tôi mở mắt lại, nó đã sát ngay mặt tôi. Người viết nói rằng sau đó liên tục gặp ác mộng. Cuối cùng, người này biến mất không rõ lý do. Không ai xác nhận được câu chuyện này có thật hay không, nhưng nó khiến The Rake trở thành một trong những creepypasta nổi tiếng nhất.
Từ đó có nhiều giả thuyết được đưa ra. Một số người tin rằng Drake chỉ là ảo giác khi bị bóng đè, rối loạn giấc ngủ, nỗi sợ, bản năng về hình người méo mó, sản phẩm của Internet Creepypasta. Não người khi nửa tỉnh nửa mơ có thể tạo ra hình ảnh rất thật, đặc biệt vào ban đêm. Nhưng vẫn có những điểm khiến người ta lạnh sống lưng vì đã có nhân chứng ở nhiều quốc gia mô tả giống nhau đến kỳ lạ. Nhiều người khẳng định thấy nó khi hoàn toàn tỉnh táo. Một số còn nói Drake thích quan sát con người khi họ yếu thế nhất, chính là lúc ngủ. Luzca được mô tả như một sinh vật biển khổng lồ, mang hình dáng giống bạch tuộc hoặc mực khổng lồ với những xúc tu dài và dày, có thể vươn ra từ bóng tối để kéo con mồi xuống vực sâu. Người dân địa phương tin rằng nếu ai đó biến mất gần những blue hole ở Bahamas thì rất có thể Luzca đã chọn họ. Blue hole là những hố sụt khổng lồ dưới đáy biển. Trong suốt nhiều thập kỷ, đã có không ít thợ lặn và ngư dân biến mất xung quanh những khu vực này mà không để lại dấu vết rõ ràng. Một số thợ lặn chuyên nghiệp từng báo cáo rằng họ cảm nhận được những dòng nước xoáy bất thường, lực kéo mạnh từ phía dưới, như thể có thứ gì đó đang cố gắng lôi họ xuống. Người dân Bahamas thì nói thẳng, đó là nơi Luzca sinh sống. Nhiều ngư dân kể lại rằng khi họ thả lưới hoặc câu cá gần blue hole, mặt nước bỗng nhiên xoáy mạnh, dây thừng bị kéo căng đến mức phát ra âm thanh rợn người rồi đứt phượt trong tích tắc. Khi kéo những phần còn lại của lưới lên, họ phát hiện các dấu rác hút khổng lồ in hẳn trên dây, lớn hơn rất nhiều so với bất kỳ loài bạch tuộc nào từng được biết đến. Trong thế kỷ 19 và 20, nhiều báo cáo ghi nhận những chiếc thuyền nhỏ biến mất hoàn toàn gần vùng biển này, không mảnh vỡ, không tín hiệu cầu cứu. Chính sự im lặng đó mới là điều khiến Luzca trở nên ám ảnh. Umipru trong tiếng Nhật có nghĩa là nhà sư biển, không phải vì nó hiền lành mà vì cái đầu tròn, nhẵn, đen kịt của nó giống hệt một nhà sư cạo trọc. Nhưng đừng để cái tên đánh lừa bạn. Umipru không tụng kinh, nó nhấn chìm tàu thuyền. Theo những lời kể cổ xưa, Umipru xuất hiện như một bóng người khổng lồ trồi lên từ đáy biển sâu, cơ thể đen như mực, cái đầu to lớn nhô khỏi mặt nước, cao hơn cả cột buồm, đôi mắt tròn trắng dã, không đồng tử, nhìn chằm chằm vào con thuyền trước mặt. Khi Umipru xuất hiện, biển đột ngột yên lặng một cách đáng sợ, sóng biến mất, gió tắt hẳn, mặt biển phẳng lặng như một tấm gương chết chóc. Trong nhiều ghi chép thời Edo, có một câu chuyện được kể đi kể lại. Một con thuyền đánh cá nhỏ lênh đênh giữa đêm không trăng. Đột nhiên, trước mũi thuyền, một cái đầu đen khổng lồ trồi lên từ mặt nước. Umipru không tấn công ngay, nó đứng đó, nhìn chằm chằm vào những con người đang run rẩy trên bong thuyền, rồi nó cất tiếng nói. Một giọng trầm, nặng vang lên như từ đáy đại dương: cho tàn một cái thùng. Nếu ngư dân hoảng loạn và đưa cho nó một cái thùng bình thường, cái kết gần như đã được định sẵn. Umipru sẽ dùng chiếc thùng đó múc nước biển, rồi đổ thẳng vào khoang thuyền. Nước tràn vào không ngừng, cho đến khi con thuyền chìm hẳn xuống đáy biển. Không ai sống sót, nhưng những người hiếm hoi sống sót đã truyền lại một bí mật. Nếu Umipru đòi thùng, hãy đưa cho nó một cái thùng không có đáy, nước sẽ không thể đầy. Umipru sẽ bối rối, và trong khoảnh khắc ngắn ngủi đó, con thuyền có thể quay đầu bỏ chạy trước khi đại dương lấy lại sự hung dữ vốn có của nó. Có một giả thuyết còn đáng sợ hơn. Umipru không phải sinh vật, nó là oan hồn, linh hồn của những nhà sư chết đuối, những thủy thủ bị biển nuốt chửng, những con người kết thúc không mồ không mạng. Oán hận của họ tích tụ dưới đáy biển sâu, ngưng tụ thành một thực thể khổng lồ mang tên Umipru. Không giống Kraken dùng xúc tu xé nát tàu thuyền, không giống Leviathan hủy diệt bằng sức mạnh, Umipru giết bằng sự tuyệt vọng. Nó không cần đuổi theo, không cần chiến đấu, chỉ cần đứng đó và nhìn con người tự chìm xuống. Khoa học hiện đại cho rằng Umipru có thể chỉ là ảo giác sinh ra từ bóng tối, căng thẳng và hiện tượng biển lặng bất thường. Nhưng không ai giải thích được vì sao nhiều con tàu biến mất hoàn toàn trong những đêm biển yên lặng đến rợn người. Ở Wendigo, Wendigo xuất phát từ truyền thuyết của các bộ tộc Algonquian ở Bắc Mỹ. Nó không hẳn là quái vật, nó là lời nguyền. Theo mô tả, nó cao hơn người thường, cơ thể khô héo như xác chết, da xám tái, căng sát xương, mắt lõm sâu, phát sáng trong đêm, miệng dính siro tươi. Một số truyền thuyết hiện đại còn mô tả Wendigo có sừng hươu, hàm răng sắc như thú săn mồi, mùi tử khí bốc ra từ cơ thể. Nhưng điều đáng sợ nhất không phải ngoại hình, mà là bản chất của nó. Wendigo từng là con người. Người ta tin rằng bất cứ ai ăn thịt nhân để sinh tồn, hoặc bị lòng tham nuốt chửng, hoặc bị ám bởi ý nghĩ ăn chính đồng loại của mình, đều có thể biến thành Wendigo. Và một khi đã biến đổi, cơn đói sẽ không bao giờ dừng lại. Càng ăn, nó càng đói không thể dừng lại. Người già trong bộ tộc thường cảnh báo trẻ nhỏ: đừng tham lam, đừng ích kỷ, nếu không Wendigo sẽ tìm đến. Trong mùa đông khắc nghiệt khi thức ăn khan hiếm, truyền thuyết này đóng vai trò như một luật lệ đạo đức. Nó nhắc nhở con người đừng vì sống sót mà đánh mất nhân tính. Cũng từ đó nhiều câu chuyện còn tranh cãi xuất hiện. Thế kỷ 19 đã có những báo cáo về cái gọi là hội chứng Wendigo. Một số người bỗng tin rằng mình bị Wendigo ám. Họ sẽ sợ hãi người xung quanh, luôn cảm thấy đói, xuất hiện ý nghĩ ăn thịt đồng loại, xin được cách ly khỏi cộng đồng,
Có người thậm chí cầu xin bị đăng xuất trước khi họ mất kiểm soát. Vụ án nổi tiếng. Một trong những câu chuyện nổi tiếng nhất là về một thợ săn bản địa. Ông nói mình bị Wendigo ám sau mùa đông đói kém. Dù có đủ thức ăn, ông vẫn tin rằng mình sẽ ăn thịt gia đình. Cuối cùng, cộng đồng buộc phải cho ông đăng xuất. Đến nay, không ai biết ông mắc bệnh tâm lý hay thực sự tin vào lời nguyền. Các nhà nghiên cứu cho rằng Wendigo có thể là rối loạn tâm thần do cô lập lâu ngày, ám ảnh tâm lý vì nạn đói, hội chứng hoang tưởng văn hóa. Trong mùa đông lạnh giá, não bộ con người dễ rơi vào trạng thái cực đoan. Truyền thuyết Wendigo có thể là cách người xưa lý giải điều đó. The Ahun được mô tả là một sinh vật giống dơi, nhưng kích thước vượt xa mọi loài dơi từng được biết đến. Sải cánh của nó có thể dài hơn 3 mét, thân hình to lớn, cánh rộng và dày, nhưng khi bay lại gần như không tạo ra tiếng gió. Đầu to, đôi mắt đen sâu, không phản chiếu ánh sáng như chim hay thú săn mồi thông thường. Người bản địa kể rằng khi bóng đêm buông xuống hoàn toàn, nếu bạn nghe thấy một âm thanh trầm kéo dài vang vọng giữa rừng Ahun, thì đó không phải gió, không phải chim đêm và càng không phải ảo giác. Đó là lúc Ahun xuất hiện. Điều đáng sợ là Ahun không bay cao, nó bay rất thấp, có lúc chỉ ngang ngọn cây, có lúc chỉ cách đầu người vài mét. Nhân chứng nói rằng họ không hề bị tấn công. Ahun không lao xuống, không gào thét dữ dội, nó chỉ lượn vòng chậm rãi như thể đang quan sát. Và cảm giác đó mới là thứ khiến người ta lạnh sống lưng. Không phải cảm giác bị săn mồi, mà là cảm giác bị theo dõi. Tiếng kêu của Ahun không giống bất kỳ loài động vật biết bay nào, không phải siêu âm như dơi, không phải tiếng cú mèo. Âm thanh trầm, kéo dài, vang vọng và đặc biệt là không thể xác định được hướng phát ra. Người nghe có cảm giác như tiếng đó đến từ khắp khu rừng cùng một lúc. Nhiều người nói rằng Ahun không kêu để gọi đồng loại, nó kêu để báo cho khu rừng biết rằng nó đang ở đó. Đầu thế kỷ 20, nhà thám hiểm và điều học người châu Âu Ernest Barter tiến sâu vào rừng Java để nghiên cứu các loài chim và dơi. Ban đầu, ông cho rằng những câu chuyện về Ahun chỉ là sự phóng đại của người bản địa, nhưng rồi chính ông cũng nghe thấy âm thanh đấy. Barter ghi chép rằng tiếng kêu quá lớn so với bất kỳ loài dơi nào, âm sắc không giống chim. Và điều khiến ông bối rối nhất là những mô tả của người dân địa phương gần như trùng khớp hoàn toàn, dù họ không hề bàn bạc với nhau. Ernest Barter cũng không phủ nhận sự tồn tại của nó. Nhiều thợ săn kể lại rằng khi họ chiếu đuốc lên bầu trời, Ahun không hề hoảng loạn. Ánh sáng không khiến nó chói mắt, nó chỉ đổi hướng bay, như thể đã ghi nhớ xong mọi thứ cần ghi nhớ. Rừng Java rậm rạp, ẩm ướt, đầy hang đá và vách núi. Nếu Ahun tồn tại, đây là nơi hoàn hảo để nó ẩn mình. Một sinh vật hoạt động ban đêm, bay thấp, không để lại xác, không làm tổ lộ thiên, gần như không để lại dấu vết. Một số giả thuyết cho rằng Ahun có thể là một loài dơi khổng lồ chưa được phân loại, nhưng cũng có người đặt câu hỏi đáng sợ hơn. Nếu Ahun không phải dơi, tại sao hình dạng của nó lại gần giống dơi đến như vậy, giống như một nhánh tiến hóa khác, hoặc một loài sót lại từ thời rất xa? Mokele-mbembe, khủng long còn sống ở châu Phi. Trong rừng rậm Congo có những vùng đầm lầy mà người bản địa tránh đặt chân vào. Họ tin rằng nơi đó thuộc về Mokele-mbembe. Sinh vật được mô tả cổ dài như khủng long, thân to như vòi, da trơn, màu xám nâu, đuôi dài quẫy mạnh như cá sấu. Người bản địa nói nó sống dưới nước, thì nổi lên khi bị xâm phạm lãnh thổ. Một số thợ săn kể rằng họ thấy mặt nước dâng lên như có thứ khổng lồ di chuyển bên dưới, và rồi một chiếc cổ dài trồi lên khỏi mặt đầm. Cho đến nay, nhiều đoàn thám hiểm vẫn tìm kiếm nó, nhưng rừng Congo quá rộng và quá bí ẩn. Quái vật hồ Loch Ness. Hàng chục triệu năm sau khi Thalassomedon biến mất khỏi đại dương, loài người bắt đầu kể về một sinh vật khác với hình dáng kỳ lạ tương tự, cổ dài, đầu nhỏ, thân đồ sộ, lướt đi trong nước lạnh. Họ gọi nó là Nessie, quái vật hồ Loch Ness. Câu chuyện bắt đầu vào năm 1933, khi một cặp vợ chồng người Scotland khẳng định đã thấy một con vật khổng lồ trồi lên giữa hồ. Và chỉ một năm sau, tấm ảnh đen trắng mờ ảo, thứ mà cả thế giới gọi là The Sugeness Photograph ra đời. Một cái cổ cong, một cái đầu nhỏ, lặng lẽ trên mặt nước tĩnh lặng, trông giống hệt Thalassomedon. Dù sau này người ta nói đó là trò lừa, nhưng hàng trăm người vẫn khẳng định họ từng thấy nó vào ban đêm hoặc lúc sương mù che phủ mặt hồ. Các nhà khoa học đem sonar, radar, camera nhiệt đến, và rồi thỉnh thoảng họ lại thu được những tín hiệu không thể giải thích. Một vật thể dài hơn 10 mét, di chuyển chậm rãi, rồi biến mất khỏi bản đồ quét chỉ trong vài giây. Có người bảo đó là cá tầm, có người bảo chỉ là khúc gỗ trôi, nhưng những người từng sống quanh hồ thì nói khác. Nó thở, nó bơi, và đôi khi nó nhìn lại chúng ta. Điều kỳ lạ là hình dáng được mô tả trong hầu hết các bản tường trình đều trùng khớp với một sinh vật đã tuyệt chủng từ hàng chục triệu năm trước. Thân hình thon dài, 4 chi bơi như mái chèo, cổ thon dài, đầu nhỏ, từng đặc điểm một y hệt Thalassomedon. Có thể nào trong một nhánh tiến hóa lạc lõng, một vài cá thể Thalassomedon đã sống sót qua kỷ diệt vong và bị cô lập trong những hồ sâu như Loch Ness? Hay chỉ là tiềm thức của nhân loại, nỗi sợ nguyên thủy về cái gì đó dưới nước đang khiến chúng ta thấy lại một bóng hình của quá khứ? Bên cạnh đó cũng có không ít những cái tên bí ẩn khác ở các hồ nước lớn.
Quái vật hồ Champlain được ghi nhận từ năm 1609, cổ dài, thân lớn, trồi lên rồi biến mất. Điều đáng ngờ, nhiều nhân chứng mô tả gần như giống hệt nhau, dù cách nhau hàng trăm năm. Gopogo, bóng dài dưới hồ Okanagan. Từ thế kỷ 19, người dân Canada liên tục thấy một thân dài uốn lượn dưới mặt hồ. Radar từng ghi nhận vật thể lớn chuyển động. Thổ dân tin Ogopogo là thần linh, cần hiến tế để đi qua an toàn. Flatwood Monster, năm 1952, một thị trấn nhỏ yên bình tại bang West Virginia, Mỹ. Bầu trời bỗng bùng sáng bởi một vật thể lạ lao xuống từ không trung. Vài giờ sau, những đứa trẻ trong thị trấn khẳng định chúng đã nhìn thấy một sinh vật không phải con người, cao hơn 3 mét, mắt phát sáng và khuôn mặt không giống bất kỳ thứ gì trên trái đất. Tối ngày 12 tháng 9 năm 1952, hai anh em nhà may cùng bạn bè nhìn thấy một quả cầu lửa băng qua bầu trời. Nó lao xuống một ngọn đồi gần thị trấn Flatwood. Tò mò, bọn trẻ báo cho người lớn. Một nhóm gồm ba cậu bé, hai người lớn, một chú chó quyết định lên đồi kiểm tra. Họ mang theo đèn pin. Không ai biết họ sắp bước vào một trong những vụ chạm trán bí ẩn nhất lịch sử Mỹ. Khi đến gần đỉnh đồi, họ ngửi thấy một mùi kim loại nồng nặc, sương mù dày đặc bao phủ khu vực. Một người chiếu đèn pin về phía trước và thứ đó xuất hiện. Theo lời kể của nhân chứng, nó cao hơn 3 mét, đầu hình giống quân bài bích hoặc là trái tim úp ngược, mắt phát sáng màu đỏ kem, cơ thể như mặc váy kim loại, tay dài với móng vuốt, di chuyển lơ lửng thay vì bước đi. Chú chó đi cùng bỗng tru lên hoảng loạn. Một người trong nhóm hét lên, cả nhóm bỏ chạy trong sợ hãi. Sau cuộc chạm trán, nhiều người gặp triệu chứng lạ, buồn nôn, đau họng, kích ứng mắt, chóng mặt. Bác sĩ địa phương nghi ngờ họ tiếp xúc với khí độc. Nhưng câu hỏi là khí độc từ đâu ra giữa một ngọn đồi hoang? Tin tức lan nhanh đến mức báo chí gọi nó là quái vật Flatwood. Điều tra viên UFO thời đó cũng tham gia. Một số người tin đây là sinh vật ngoài hành tinh, phi thuyền rơi xuống hoặc là vũ khí bí mật. Quân đội được cho là đã tới khu vực sau đó, nhưng hồ sơ chính thức rất mơ hồ. Các nhà khoa học sau này đưa ra giả thuyết có thể là do quả cầu lửa trên trời như là sao băng, hay có thể chỉ là một con cú. Nghe khó tin, nhưng cú có mắt phản chiếu ánh sáng đỏ cam khi đứng trên cành cây, hình dáng trông rất lạ. Sương mù ánh đèn pin có thể gây ảo giác, còn mùi kim loại có thể từ khí metan trong rừng. Nhưng vẫn chưa thực sự thuyết phục vì tại sao nhiều nhân chứng mô tả giống nhau? Tại sao họ đều hoảng loạn cực độ? Và vì sao có triệu chứng sức khỏe sau đó? Một số người dân Flatwood đến nay vẫn tin họ đã thấy thứ không thuộc về trái đất. The Dover Demon. Đêm ngày 21 tháng 4 năm 1977, tại thị trấn Dover, bang Massachusetts, Hoa Kỳ, một nơi yên tĩnh, nhỏ bé, đã xảy ra một sự việc mà cho đến nay vẫn chưa có lời giải thích. Trong vòng chưa đầy 48 giờ, một thực thể kỳ lạ đã được nhìn thấy 3 lần bởi 3 nhân chứng khác nhau, không quen biết nhau, nhưng mô tả gần như trùng khớp tuyệt đối. Người ta gọi nó là The Dover Demon. Khoảng 10 giờ 30 phút tối, 3 thiếu niên đang lái xe trên Farm Street, con đường tối nhất thị trấn. Khi ánh đèn pha quét qua một bức tường đá cũ ven, họ thấy một thứ gì đó đang ngồi trên đó. Ban đầu, họ nghĩ đó chỉ là một con chó, nhưng khi đến gần hơn, họ nhận ra mình đã nhầm. Thứ đó không có lông, không có mõm, không có tai. Theo lời kể của Bill Bartlett, 17 tuổi, thứ sinh vật ấy nhỏ và gầy, cao khoảng 1 mét, da màu đào nhợt nhạt giống da người nhưng hoàn toàn trơn láng. Đầu của nó to bất thường, chiếm gần 1/3 cơ thể. Đôi mắt rất lớn, phát sáng màu cam trong bóng tối, gần như không thấy con người. Tay và chân dài, mảnh giống như chân nhện. Nhưng điều khiến Bill ám ảnh nhất không phải hình dạng mà là cách nó nhìn cậu. Nó không chớp mắt, không cử động, chỉ lặng lẽ quan sát, như thể đang nghiên cứu. Sau vài giây, nó trượt khỏi bức tường đá và biến mất vào bóng tối, không một tiếng động, không để lại dấu vết. 2 tiếng sau, cách địa điểm đó chưa đầy 3 km, một thiếu niên khác tên John Baxter đang đi bộ về nhà thì nghe thấy tiếng sột soạt phát ra từ khu rừng bên đường. Khi quay đầu lại, cậu nhìn thấy thứ đó. Lần này, nó không đứng yên, nó đang di chuyển về phía cậu. John hoảng sợ bỏ chạy, trốn vào nhà một người bạn gần đó. Khi nhìn ra ngoài cửa sổ, cậu thấy sinh vật ấy đứng giữa 2 thân cây, bất động. Nó không đuổi theo, nhưng John biết chắc một điều, nó vẫn đang ở đó, vẫn đang nhìn. Như thể nó không cần săn đuổi, chỉ cần được nhìn thấy là đủ. Sáng hôm sau, một thiếu nữ tên Abby Braham cũng báo cáo đã nhìn thấy một sinh vật có hình dạng tương tự, đầu to, mắt kem, thân hình gầy gò, chuyển động kỳ lạ. 3 nhân chứng khác nhau, 3 thời điểm khác nhau, nhưng mô tả gần như trùng khớp đến đáng sợ. Cảnh sát tiến hành điều tra nhưng không tìm thấy bất kỳ bằng chứng vật lý nào, không dấu chân, không lông, không máu, không phân, không một dấu hiệu cho thấy đó là một loài động vật từng tồn tại. Và rồi, sau 48 giờ, The Dover Demon biến mất, không ai nhìn thấy nó thêm một lần nào nữa. Có người cho rằng đó là sinh vật ngoài hành tinh bởi hình dáng của nó rất giống với mô tả kinh điển về Grey Island, đầu lớn, mắt to, thân hình mảnh khảnh, và Dover lại nằm không xa những khu vực quân sự cũ. Cho đến ngày nay, không ai có thể chứng minh The Dover Demon là gì, nhưng cũng không ai có thể chứng minh rằng nó chưa từng tồn tại. Skinwalker là gì?
Theo truyền thuyết, Navajo là phù thủy hắc ám, có thể biến thành động vật, bắt chước giọng nói con người, di chuyển cực nhanh trong đêm. Người ta tin rằng nó dùng hình dạng quen thuộc để dụ con mồi ra ngoài. Thứ mang gương mặt quen thuộc nhưng không phải con người. Nó có thể bắt chước giọng nói người quen của bạn. Nó có thân hình cao gầy, mắt phát sáng trong đêm, di chuyển nhanh bất thường. Khi biến hình thường méo, không hoàn hảo. Nhiều người sống gần Skinwalker Ranch kể họ nghe tiếng người thân gọi ngoài cửa lúc nửa đêm, nhưng khi mở ra không có ai, thì có dấu chân lạ quanh nhà. Cũng có một câu chuyện kể rằng có một gia đình sống gần sa mạc Utah vào đêm nọ, họ nghe tiếng gõ cửa lúc 2 giờ sáng. Bên ngoài, giọng người mẹ vang lên: Mở cửa cho mẹ. Nhưng người mẹ lúc đó đang ngủ trong phòng. Người cha nhìn qua cửa sổ. Ngoài sân là một sinh vật giống chó sói đứng bằng 2 chân. Mắt nó phản chiếu ánh sáng vàng lạnh lẽo, và nó vẫn tiếp tục gọi bằng giọng của người mẹ. Thế nên nếu một đêm bạn nghe thấy tiếng người thân gọi ngoài cửa, hãy chắc chắn rằng họ thật sự ở đó. Vì trong bóng tối không phải thứ gì mang gương mặt quen thuộc cũng là con người. Bigfoot hay còn gọi là Sasquatch là sinh vật bí ẩn nổi tiếng nhất Bắc Mỹ. Theo mô tả phổ biến, nó cao tới 2-3 mét, nặng hơn 200 kg, toàn thân phủ lông nâu sẫm hoặc đen, dáng đi giống người nhưng to lớn hơn, mùi cơ thể nồng nặc, sống ở rừng sâu, núi non hẻo lánh. Điều khiến nó có tên Bigfoot chính là những dấu chân khổng lồ để lại trên đất, có dấu dài tới 40 đến 50 cm, to như cái chảo. Trước khi Bigfoot nổi tiếng trên báo chí, người bản địa Bắc Mỹ đã kể về nó từ hàng trăm năm trước. Họ gọi nó bằng nhiều tên khác nhau nhưng mô tả khá giống một người rừng khổng lồ sống tách biệt con người. Một số bộ tộc tin rằng Bigfoot thông minh, biết tránh con người và chỉ xuất hiện khi bị xâm phạm lãnh thổ. Với họ, Bigfoot không phải quái vật mà là sinh vật của tự nhiên. Câu chuyện Bigfoot bùng nổ toàn cầu nhờ một đoạn phim nổi tiếng. Năm 1967, hai người đàn ông Roger Patterson và Bob Gillen đang cưỡi ngựa trong rừng California. Họ quay được một sinh vật dáng đi 2 chân, to lớn, toàn thân lông lá. Quay đầu nhìn vào camera rồi bước đi. Đoạn phim chỉ vài chục giây nhưng trở thành bằng chứng Bigfoot nổi tiếng nhất lịch sử. Đến nay, nó vẫn gây tranh cãi. Họ kể về tiếng bước chân nặng nề trong đêm, tiếng gõ vào thân cây, tiếng hú kỳ lạ vang trong rừng. Một số nói họ thấy nó từ xa, rồi nó biến mất cực nhanh. Các nhà nghiên cứu đưa ra nhiều giải thích, có thể là nhầm lẫn với gấu, vì gấu đứng 2 chân có thể trông như người, hay đó chỉ là một trò lừa, vì một số dấu chân được xác nhận là dấu vết giả, hoặc do con người tự liên tưởng và phóng đại nỗi sợ. Nhưng niềm tin về Bigfoot chưa bao giờ dừng lại. Mỗi năm vẫn có báo cáo mới. Một số nhà nghiên cứu tin rằng nếu tồn tại, Bigfoot có thể là loài linh trưởng cực kỳ thông minh, biết tránh con người, sống ở vùng quá hẻo lánh để bị phát hiện. Ngày nay tại một số công viên tiểu bang ở Pennsylvania, Mỹ, du khách từng chụp được các biển ghi Bigfoot warning treo gần đường mòn cảnh báo về sinh vật lạ trong khu vực. Năm 2023, Văn phòng Cảnh sát quận Taos, New Mexico cũng đăng thông báo cảnh báo Bigfoot cho người đi cắm trại. Dù nhiều biển sau đó được xác nhận là không chính thức, chúng vẫn xuất hiện trong rừng và khiến không ít người tin rằng Bigfoot chưa hề bị lãng quên. Kraken. Trong hàng trăm năm, nhân loại run sợ trước một cái tên đến từ thần thoại Bắc Âu, Kraken, quái vật biển có thể nhấn chìm cả hạm đội chỉ bằng những xúc tu khổng lồ. Những ghi chép sớm nhất Kraken xuất hiện từ thế kỷ 12 trong các biên niên sử và truyền thuyết của ngư dân Viking. Thế kỷ 12, những ghi chép đầu tiên bắt đầu xuất hiện. Các thủy thủ kể về một sinh vật lớn hơn bất kỳ con cá voi nào sống giữa Na Uy và Greenland. Thế kỷ 13 đến 15, Kraken được mô tả rõ hơn, thân hình giống mực hoặc là bạch tuộc, có hàng chục xúc tu, khi nổi lên sẽ gây biển động và xoáy nước khổng lồ. Năm 1752, học giả Eric Pontoppidan mô tả Kraken trong sách như một sinh vật khổng lồ khi trồi lên mặt nước trông như một hòn đảo nổi. Điều đáng sợ là các mô tả này đến từ nhiều thủy thủ khác nhau ở những thời điểm khác nhau nhưng lại giống nhau một cách kỳ lạ. Kraken không xuất hiện cùng tiếng gầm, nó đến cùng sự im lặng bất thường. Những con sóng đang vỗ bỗng đứng yên, gió ngừng thổi, la bàn quay loạn rồi chết lịm, mặt biển phẳng lặng như gương, một dấu hiệu mà thủy thủ xưa gọi là biển đang nín thở. Và khi con tàu tiến vào trung tâm của sự tĩnh lặng đó, mặt nước bắt đầu nhúc nhích, không phải sóng mà là mặt lưng của một sinh vật khổng lồ. Nó to đến mức bị nhầm là đảo, hình dạng không thuộc về thế giới này. Kraken không có một hình dạng duy nhất và chính điều đó khiến nó đáng sợ hơn. Có bản chép rằng nó giống mực khổng lồ, thân tròn đen xì như vực thẳm. Có truyền thuyết nói nó giống bạch tuộc với những xúc tu dài hàng chục mét, phủ đầy rác hút to bằng cái khiên. Lại có lời kể mô tả Kraken như một con cua cổ đại, lớp vỏ sần sùi như đá núi, mọc rêu biển. Nhưng tất cả đều thống nhất một điều, xúc tu của Kraken có thể quấn trọn cả một con tàu. Những xúc tu đó không tấn công vội, chúng bò lên mạn tàu chậm rãi, như thể đang thăm dò nỗi sợ. Gỗ kêu răng rắc, cột buồm gãy, thủy thủ bị kéo xuống biển, không tiếng hét, không xác trôi. Kẻ săn mồi từ bóng tối. Kraken không săn mồi như một con thú, nó kéo nạn nhân xuống để xóa sổ chúng khỏi thế giới. Nó ẩn mình dưới đáy biển sâu, nơi ánh sáng không chạm tới.
Nó chiến đấu trong bóng tối tuyệt đối, nơi con người hoàn toàn mù lòa. Nó tạo xoáy nước bằng cách khi cơ thể khổng lồ của nó chìm xuống, hàng triệu tấn nước bị kéo theo hình thành những vòng xoáy chết chóc. Nhiều con tàu không hề thấy xúc tu, chỉ thấy biển mở miệng. Trong dân gian Bắc Âu có câu, nếu biển hút tàu mà không có bão, Kraken đã ăn. Nhiều câu chuyện kể rằng không phải Kraken đánh chìm tàu, mà chính đại dương quanh nó đã nuốt chửng con tàu. Những câu chuyện rợn người trong lịch sử, truyền thuyết Na Uy, một tàu đánh cá biến mất sau khi gặp vùng biển lặng bất thường. Sáng hôm sau, chỉ còn mảnh gỗ vụn, lưới bị xé toạc và những dấu rác hút khổng lồ in trên thân tàu trôi giạt. Câu chuyện đảo sống. Vào thế kỷ 13, tại vùng biển lạnh Na Uy, có một câu chuyện được truyền tai qua nhiều thế hệ ngư dân về một hòn đảo không có trên bản đồ. Những con tàu đánh cá nhỏ thường nhìn thấy nó sau nhiều ngày lênh đênh, một khối đất khổng lồ đen sẫm nhô lên giữa sương mù. Họ cập vào đảo để nghỉ ngơi, sửa lưới, thậm chí đốt lửa nấu ăn. Nhưng rồi, mặt đất bắt đầu chuyển động, những khe nứt mở ra như miệng hang, nước biển xung quanh xoáy tròn dữ dội, và từ dưới hòn đảo ấy, những xúc tu khổng lồ trồi lên, quấn lấy thân tàu. Ngư dân kể rằng hòn đảo ấy đang thở, không một ai trên con tàu đó quay về, chỉ có những mảnh gỗ trôi giạt, và lời thề của những người sống sót sau này, đó không phải là đảo, đó là Kraken đang ngủ. Năm 1700, giám mục Eric Pontoppidan viết trong Natural History of Norway rằng Kraken lớn đến mức việc nó nổi lên có thể bị nhầm là sự hình thành của đảo mới. Nhiều bản đồ cổ còn vẽ Kraken như một thực thể địa lý, cảnh báo tàu thuyền tránh xa. Đáng sợ hơn là những con tàu mất tích không mảnh vỡ, không tín hiệu cầu cứu, chỉ để lại mặt biển phẳng lặng như chưa từng có gì tồn tại. Vậy khoa học nói gì? Nhiều nhà khoa học cho rằng Kraken không hoàn toàn là tưởng tượng. Nó có thể dựa trên sinh vật có thật như mực khổng lồ Archaeopteryx duex, sinh vật có thật, dài 13 đến 20 mét, sống ở độ sâu lớn, hiếm khi được nhìn thấy, có rác hút lớn, lực xiết mạnh, hay bạch tuộc khổng lồ, sống ở vùng biển lạnh, trí thông minh cao, có khả năng ẩn mình hoàn hảo. Nhưng Kraken không phải là kẻ duy nhất được đại dương che chở. The Bloop. Vì sao có The Bloop? Âm thanh khổng lồ không nguồn gốc. Mùa hè năm 1997, cơ quan quản lý khí quyển và đại dương Hoa Kỳ ghi nhận một âm thanh cực kỳ lạ giữa Thái Bình Dương. Nó trầm, kéo dài và mạnh đến mức được ghi nhận cách xa hơn 5.000 km. Người ta đặt tên nó là The Bloop, nghĩa là tiếng bong bóng khổng lồ. Theo dữ liệu ban đầu, tần số âm thanh này giống tiếng sinh vật sống nhưng lớn hơn bất kỳ loài nào từng được biết đến. Âm thanh đó gợi ra giả thuyết có thể dưới lòng biển Nam Cực tồn tại một sinh vật khổng lồ lớn hơn cả cá voi xanh, loài động vật to nhất hành tinh hiện nay. Một số nhà khoa học cho rằng đó chỉ là băng tan vỡ. Cụ thể, các nhà khoa học đã so sánh âm thanh bloop với âm thanh từ tảng băng trôi N53 khi nó tan rã vào năm 2008 và nhận thấy các đặc điểm âm phổ tương tự. Tiếng nứt gãy của băng có thể tạo ra âm thanh cực lớn và truyền đi rất xa trong môi trường nước, nhưng cộng đồng mạng và những người yêu sinh vật học lại không tin như vậy. Nguồn gốc của bloop đã từng gây ra nhiều suy đoán, từ các sinh vật biển khổng lồ chưa được biết đến cho đến các hoạt động quân sự bí mật. Hay với họ, The Bloop là quái vật Cthulhu trong truyền thuyết. Đó là một con quái vật khổng lồ đầy xúc tu phát ra tiếng kêu bí ẩn. Sở dĩ có liên tưởng như vậy bởi khu vực thu được The Bloop rất gần với vị trí được mô tả về Verolier, thành phố bị chìm dưới đáy đại dương và cũng là nơi giam giữ quái vật Cthulhu, một sinh vật cổ đại ngủ quên hàng triệu năm, thỉnh thoảng tỉnh dậy, thở một hơi và cả đại dương rung chuyển. Kích thước giả định dài tới 150 m, thân thể của nó có thể trơn bóng như da cá voi, nhưng xen kẽ là những mảng sần sùi tối màu giống như lớp đá bị ăn mòn. Thức mạnh, The Bloop không săn mồi bằng răng hay móng vuốt mà bằng âm thanh. Âm thanh của The Bloop mạnh hơn cá voi xanh 5 đến 6 lần. Nó tạo sóng âm dưới nước có thể khiến cá voi lạc hướng hoặc vỡ màng nhĩ sinh vật biển xung quanh mỗi khi nó phát ra tiếng giống. Tần số thấp đến mức làm rung cả đáy biển. Áp lực đó có thể khiến màng nhĩ của sinh vật trong bán kính hàng km nổ tung, và nếu nó phát ra gần bề mặt nước, con người sẽ tử vong vì chấn động âm ngay lập tức và khiến tàu ngầm kim loại rung lên như sắp nứt, vỡ. Khu vực được cho là sinh sống gần Nam Cực, nơi đáy biển có các hẻm sâu hơn 40 m. Vậy là chúng ta vừa đi qua hàng loạt sinh vật và thực thể kỳ bí, từ những con quái vật khổng lồ trồi lên từ đại dương, những sinh vật lan truyền trên internet, truyền thuyết đô thị, đến những sinh vật ẩn mình trong bóng tối mà có người khẳng định đã tận mắt chứng kiến. Còn bạn thì sao? Trong tất cả những thực thể vừa rồi, bạn ấn tượng nhất với sinh vật nào? Nhớ để lại bình luận cho mình biết nhé. Và đừng quên like và đăng ký kênh vì cuộc hành trình khám phá những điều bí ẩn vẫn chưa dừng lại đâu.